she was she is the purified state of the wind. The color of the wind is generally it's a Cái color. cái màu xanh của Ngài là màu xanh lục, là nó tượng trưng cho cái khí. So therefore, she has the green color. Then this one we already know that she adorned with the Buddha Amitabha, Và trên đỉnh đầu Ngài on the Buddha Amitabha for a long period of time, and also indicates the importance of the guru. Trên đỉnh đầu Ngài là Phật A Di Đà, bởi vì Ngài đã là một cái người mà nương nhờ vào quy y Phật A Di Đà cho rất là lâu đời. Cái âm thanh nó hơi nhỏ nha các bạn ở bên kia nghe, khó nghe đó. Then we have all the jewelry, the crown, jewelry here, jewelry, all this here, which indicates the she is in the form of Sambhogaya Buddha. Sambhogaya Buddha means Ngài là ở cái dạng báo thân Phật. Buddha's four bodies. One is Sambhogaya, which adorned with all the ornaments, Và tất cả những cái vị mà báo thân Phật đó luôn luôn là được mang rất là nhiều trang sức. Đó là cái sự hóa hiện của một thân Phật. And then we have the like this. So then this the also the divine this dress, the divine dress, right? Và cái y phục của Ngài. She was stretching her hand, which indicates that helping, which indicates the helping, the gesture of helping. Và cái bàn tay phải của Ngài là đưa ra ngoài như thế này, là nó một cái tượng trưng của cái dấu hiệu là ban phát. Ngài ban cho chúng ta tất cả những cái điều ước nguyện, giống như là về vật chất, về những cái ước nguyện của ta được thành tựu. Which indicates mainly it indicates the meditation or meditative equipoise. Một cái chân, which indicates cái chân của Ngài, một chân là ở cái thế thiền định. Something like post meditation. Post meditation like means when you are in meditation, when you arise from that meditation, then that is called post meditation, right? Cái chân trái nó duỗi ra là cái trạng thái sau khi thiền định. Và cái chân trái nó duỗi ra ở cái trạng thái mà sau khi thiền định, mặc dù là Ngài đang ở trạng thái thiền định nhưng mà sẵn sàng đi ra để mà giúp đỡ chúng ta. Và tay của Ngài cầm một cái nhánh hoa lam liên hoa. Đây tức là hoa sen màu xanh. Và cái ngón tay của Ngài thì cái ngón cái nó chạm vào cái ngón áp út. So this indicates that holding like this, touching the holding the stem of the lotus. Ngài bấm cái ngón áp út với cái ngón tay cái để cầm cái đóa lam liên hoa. Ngài là một cái sự hóa hiện của tất cả những cái đối tượng của quy y. So of course, she is the object of the three jewels. She is the object of the three jewels.
That means và cái điều ba ngón tay đó là tượng trưng cho ba đối tượng của quy y, Phật, Pháp và Tăng. I'm the embodiment of the Buddha Dharma. Có nghĩa là ta chính là sự hóa Buddha, hiện của Phật, Jewel, Pháp và Dharma Tăng. Jewel and Sangha Jewel, right? Buddha Jewel, Dharma Jewel and Sangha Jewel. So Tức là Phật bảo, Pháp bảo và Tăng bảo. Green Tara's mind is Buddha Jewel. Green Tara's speech is Dharma Jewel. Green Tara's body is Sangha Jewel. So it indicates và the three cái jewels. tâm của Ngài là Right. là Pháp, là Phật bảo. Khẩu của Ngài là Pháp bảo và thân của Ngài là Tăng bảo. How Tara indicates by doing this, how Tara indicates that Tara is the embodiment of all the object of refuge. Và khi Ngài ba ngón tay chìa lên như thế, có nghĩa rằng là Ngài là hiện thân của Phật, Pháp và Tăng. This to understand, we need to have the understanding that, you know, if you look into the, you know, merit field of the Tara, I will show. Khi mà chúng ta nhìn vào cái ruộng phước điền của Ngài Tara, thì bây giờ thầy sẽ chỉ cho ta thấy cái ruộng phước điền nó nhìn như thế nào. So this is the like Tara merit field. If you look at this is the Tara merit field. Nó là cái cây quy y hay là cái ruộng phước điền, cái ruộng phước điền của this is the Tara merit field. của Ngài Green Tara. So here is surrounded by all the Buddhas and Bodhisattvas, right? Ngài bao quanh bởi vô số các chư Phật, chư Bồ Tát. So, for example, when we do the Tara practice. Thí dụ như là khi mà chúng ta thực hành cái pháp của Ngài lục độ mẫu. It all comes, you know, step by step, right? Now, for example, first is the refuge. When we any practice, not only the Tara practice, in any deity practice, in any kind of practice, you know, whether it is trong bất kỳ một cái pháp của deity nào, Guru Yoga practice, any kind of Guru hay là there is what is called as Green Tara hay bất kỳ một vị hộ Phật actual nào, practice and the conclusion practice. Luôn luôn là có cái sự bắt đầu và sự kết luận. If either of the three are missing, the practice is incomplete practice. We don't call it is, you know, something effective practice. It is complete and full practice. So therefore, đó là một cái any sự hoàn practice, tất, you know, chúng ta đã đi từ đầu tới cuối, right from the beginning to end, then these three. Khi chúng ta thực hành thì ta đi từ đầu cho đến cái khúc cuối cùng. Practice and then the conclusion practice. Sometimes, thì bao giờ cũng có cái sự khởi đầu và cái sự kết thúc. For example, like we want to do some kind of meditation, you know, so without you know, without doing any kind of preliminary practice, we right away, you know, sit and try to do meditation, you know. Of course, this may have some, you know, influence. This may have some positive kind of, you know. Ví dụ như khi ta thiền định cũng vậy, chúng ta cũng bắt đầu bằng một cái sự khởi đầu bằng một cái pháp tiên yếu nào đó. Nếu mà chúng ta đi thẳng vào cái sự thiền định thì nó không có được hữu hiệu cho lắm. And then we have the actual practice, and then we have the, you know, conclusion practice. Thành ra bao giờ trong một cái pháp hành nào cũng có cái bắt đầu và cái sự cái phần chính giữa hành pháp và cái phần kết thúc pháp. Thì trong một cái bài tu tập nào nó cũng có từ ba phần như thế. If the root is medicine, nếu mà cái gốc là all the leaves are medicine. If the root is poisonous, the branches and the leaves are poisonous. So what thành ra như một cái cây cũng vậy. Nếu mà một cái gốc rễ của nó là độc thì nguyên toàn cây nó độc. Nếu mà cái cây nó là thuốc, là dược thì toàn cây nó cũng là một cái loại thuốc để chữa bệnh. Thành ra là khi mà chúng ta bắt đầu một cái pháp nào, chúng ta bắt đầu bằng một cái tâm nguyện, bằng một cái chủ đích nào đó, bằng một cái động cơ nào đó. Thành ra là khi mà chúng ta bắt đầu một cái gì thì chúng ta phải bắt đầu bằng một cái động cơ, và cái động cơ đó nó thanh tịnh thì tất cả những cái bài pháp mà chúng ta thực hành thì nó thanh tịnh. How do we do it? So the first is thành ra cái điều đầu tiên refuge.
going for refuge, đó right? là quy y. First is going for refuge. Trước hết là chúng ta phải Then quy y. once the refuge is done, then Sau khi cái bước quy y xong rồi, then we have generating the mind of enlightenment. thứ hai, cái điểm thứ hai là ta phát khởi một cái tâm giác ngộ. Why do we go for refuge? Why do we Mà tại sao mà chúng ta cần phải quy y? If we do not go for refuge, then the kind of practice that we do is not certain, you know, whether we are doing. Nếu mà chúng ta không quy y thì cái buổi hành pháp của ta nó không có một cái, we are not sure. So to indicate that what chúng ta we không are có một doing cái is đường hướng Buddhist rõ ràng, practice, chúng ta không có biết chắc là mình therefore we đang làm cái gì. we go for refuge, right? So because what makes you Buddhist? What makes us Buddhist? Cái gì mà làm cho mình là một người con của Phật? If we accept the three jewels from the depth of your heart, you are Buddhist. Nếu mà mình chấp nhận tam bảo do not từ accept cái đáy lòng của three mình, jewels as a reliable thì mình coi tam bảo là cái nơi mà mình nương tựa, mình quay về. What determines whether we are Buddhist or not is whether we take một cái điều mà có thể xác định mình là một Phật tử, một người con của Phật. Refuge come first. Là khi mà chúng ta quay về nương tựa Phật Pháp và Tăng, chúng ta nương tựa vào tam bảo. Thì đó là một cái cách mà ta khẳng định, xác định cái con đường đi của mình. It is not enough. It is not enough that the teaching itself is a Mahayana teaching. The person must become the practitioner of the Mahayana. Right. Và cái pháp tu của mình nó không phải là nó khẳng định được cái con đường đại thừa. Nếu mà chúng ta không phát khởi được một cái tâm giác ngộ, engage in the six perfections. Đó thì thành ra rằng là chúng ta phải thực hành cái lục độ ba la mật, thì chúng ta mới là và chúng ta phát khởi cái tâm Bồ Đề, tức là phát khởi cái tâm đạt được giác ngộ giải thoát. Và kế tiếp đến sau khi mà chúng ta phát khởi được cái tâm Bồ Đề, cái tâm giác ngộ để cứu độ chúng sanh rồi, thì chúng ta phải làm tới cái bước tứ vô lượng tâm. I want to say something more about this. Và thầy muốn nói rõ hơn về cái vấn đề này. Why do we? The question is, why do we develop the four immeasurable thoughts, right? Tại sao mà chúng ta lại phải phát khởi cái tứ vô lượng tâm? The four immeasurable thoughts, generally speaking, there are two kinds of four immeasurable thoughts. You know, the one is, may all sentient beings have happiness and the cause of happiness. Chúng ta nguyện cho mọi chúng sanh được an vui và tạo nhân để được an vui. Be freed from suffering and the causes of suffering. This is number two. Vâng, nghe rõ, cảm ơn. And then the number three is, và cái điểm thứ hai là ta nguyện thoát khỏi khổ đau và thoát khỏi nhân của khổ đau. Free from that is free from suffering. And then the last one is immeasurable. Và ta nguyện cho mọi chúng sanh. May all sentients be free from the thought of having closeness to one's, dear ones, and have that, và cái điểm thứ tư là chúng ta thoát khỏi cái tâm mà phân biệt xa gần. Towards one's, somebody that we don't like. So we are trying ta thoát khỏi cái tâm mà phân biệt là mình thích người này mà không thích người kia. Cái điểm thứ ba là cái tâm mà ta hoan hỷ. In the very first place, tức là ta hoan hỷ hết tất cả những cái thiện hạnh của mọi người khác. Immeasurable love. And the second one is, thì cái điểm thứ nhất là cái lòng
từ vô hạn. immeasurable compassion. Cái điểm thứ hai á, là cái lòng bi vô hạn, lòng cứu khổ đó, cứu khổ vô hạn. Còn cái lòng từ là cái lòng mà đem đến cái niềm vui cho mọi chúng sanh vô lượng. When we develop the altruistic mind, when we develop the altruistic Và mind, khi cái điểm thứ hai là chúng ta phát khởi một cái lòng cứu khổ, lòng bi vô hạn. What is our, what do we aspire? What do we aspire? Khi mà ta phát khởi được cái đó, wish that all sentient beings have, all sentient beings, là mình có được, may I become enlightenment for the sake of all the sentient beings. Đó là cái tâm mà mình nguyện là mình đạt được cái sự giác ngộ giải thoát để mà có thể cứu khổ được mọi chúng sanh. This is just wish. We are just simply wishing all sentient beings to achieve enlightenment. Mình chỉ có ao ước thôi, mình ước nguyện là mình đạt được giác ngộ giải thoát để có thể giúp đỡ được mọi chúng sanh. Try to be realistic, then we need to act, mà trên thực tế thì ước cũng không đủ, mà mình phải thực hành. So it, mình thực sự it indicates that we need to act, right? So we are trying không to những act, là mình chỉ ao ước muốn mà mình phải hành động, engaging in the six perfections. Là mình muốn đạt được cái điều đó là mình phải thực hành cái lục độ ba la mật. By engaging the six perfections, we are trying khi mà mình thực hành cái lục độ ba la mật, we are trying to perfect, thì là the enlightened actions of the là cái cách mà the mình conduct of the bodhisattvas. Là mình đi trên cái con đường của một cái vị Bồ Tát. And then afterwards, in the like four immeasurable thoughts comes, because the four immeasurable thoughts comes, it is not enough, right? It is, now just, wishing to achieve enlightenment, just wishing to work for the benefit of others, that is again not enough. Mà nếu mà mình chỉ có muốn là đạt được giác ngộ để giúp đỡ mọi chúng sanh không thì cũng chưa đủ. Immeasurable love, right? Immeasurable love. Now it says, cái điểm thứ nhất là all sentient beings have the happiness. Cái điểm thứ nhất, thầy trợ ngược lại cái điểm thứ nhất là ta nguyện có một cái lòng yêu thương vô lượng, lòng từ vô lượng. The question comes, why should I fulfill the happiness of others? Và nguyện cho mọi chúng sanh được an vui. Mà tại sao mình lại muốn là giúp cho mọi chúng sanh được an vui? Why should I dispel the suffering of others? Mà tại sao mình muốn tiêu trừ hết tất cả khổ đau của mọi chúng sanh? There are many strangers, there are many strangers. Even ngoài kia thì có rất là nhiều người xa lạ đối với mình. Mà tại sao mình cần phải đem đến cái niềm vui cho họ? This question really comes, right? So there is no position, there is simply no room for helping my enemy, helping my, mà khi mà mình làm được cái điều là cả cái người xa lạ mình cũng đem niềm vui và giúp đỡ khỏi khổ đau của họ, thì mình sẽ thấy là chẳng có ai là kẻ thù của mình cả. May all sentient beings have happiness and the causes of happiness. Nguyện cho mọi chúng sanh đạt được an vui và tạo nhân để được an vui. In order to fulfill the well-being of others. Để mà mọi người được hưởng cái niềm an lạc như vậy. One, we need to see the closeness feeling of the other beings, including the enemy, including the neutral person. We need to see the very closeness feeling. Now the question is, mình phải how nhìn do we thấy develop the closeness cái nhân feeling mà có thể tạo ra được cái niềm an vui của họ. Và mình phải nhìn thấy đó ở cái điều đó ở trong cả kẻ thù của mình, cả những cái người xa lạ đối với mình, chứ không phải là chỉ với những người thân của mình thôi. Neutral to you, someone who is very stranger to you. What about developing the fulfilling the well-being of them? Now, so therefore, first of all, we need to see the closeness feeling. That is called affectionate love and closeness feeling. How do we develop the closeness feeling? Thì trước hết mà mình có thể giúp được cái người xa lạ, với người kẻ thù, thì mình phải phát khởi được cái lòng
towards not only for one's close ones but also for other beings. Thì mình phải phát khởi được một cái tâm mà mình cảm thấy là gần gũi được với tất cả mọi chúng sanh. Không phải là cái cảm giác gần gũi với những người thân yêu của mình không. Because now there are two reasons. Because bởi vì có hai cái lý do. Because they have been, one is they have been our mother, number one. They have been our mother since trước hết beginning là mình phải nhìn thấy tất cả mọi chúng sanh là đã từng làm mẹ của mình. Because in this very life, we are able to see that the love, the sense of love towards your mother. Bởi vì trong cái đời kiếp này mình có thể cảm nhận được cái tình yêu thương của người mẹ của mình. Trong cái đời kiếp này, mà tương tự như vậy, cái tình thương đó mình đã từng nhận được từ những cái chúng sanh khác. Bởi vì trong những cái đời kiếp khác, những chúng sanh này đã từng là mẹ của mình. All the beings have done the maximum benefit because they have been our mother. Number two, so now thành ra là họ đã từng là mang lại bao nhiêu cái lợi lạc cho mình. While they have been our mother, they have been mà tại sao họ lại đã từng là mẹ của mình? So we remember their kindness. We remember their kindness. After the kindness then come, we need to repay the kindness. Now, if we repay the kindness, bởi vì what is mình the đã best way for sanh ra repaying the ở kindness? cái thế gian này, mình đã tái sanh rất là nhiều lần, thì hầu như tất cả cha mẹ, tất cả chúng sanh đã từng làm cha mẹ của mình, và tất cả những cái chúng sanh này đã từng tử tế với mình, đã từng yêu thương của mình. Thành ra rằng là mình ơn nợ họ, thành ra bây giờ mình phải trả lại cái ơn nợ, cái lòng yêu thương, cái lòng tử tế của họ. I generate the bodhidharma. What is the function of bodhidharma? Is the function of the bodhidharma is to to bring the well-being of others and to fulfill the well-being of others. Right? Tại sao mình phát khởi các bồ đề tâm is done best by dispelling the suffering of others and fulfilling the well-being of others. So therefore, cái bồ đề tâm mà mình có thể hoàn tất được bồ đề tâm đó là khi mình đem lại cái niềm an vui hạnh phúc và tiêu trừ hết cái khổ đau của mọi chúng sanh. We need to fulfill the well-being of others. Mà tại sao là mình lại phải? The first reason is more or less related with Buddhism, more or less related with phải Buddhism đem alone. Niềm second reason is cho mọi not chúng sanh. related with Buddhism. Now the second cái reason điểm is thứ nhất thì nó liên hệ với why do I need to fulfill the happiness of others is because, as I said earlier, to fulfill the happiness of others, we need to see the other beings as some kind of closeness feeling towards you. How to develop the closeness feeling is họ với mình rất là gần. How to develop the closeness feeling is just simply one that that is training in equalizing and exchanging self and others. Equalizing and exchanging self and others. Equalize means, tức là mình phải có cái tâm bình đẳng. Why should I see the closeness feeling towards other people? Mà tại sao why I should see the closeness of feeling, the closeness of the closeness feeling towards other people? Tại sao mình lại cần phải nhìn thấy cái sự gần gũi giữa mình và những chúng sanh khác? If we are able to develop the closeness feeling, then there is enough room, enough space that you develop the wish to fulfill the well-being of others. Khi mà mình thấy gần gũi, mình thấy mình và tất cả mọi chúng sanh khác gần gũi, thì mình mới muốn đem đến cái niềm an lạc cho họ được. How do we develop equalize this? Just as I want happiness. Cái sự bình đẳng giữa mình và mọi người khác, mà làm sao mình có thể cảm nhận được cái bình đẳng và cái gần gũi đối với chúng sanh. I want happiness. Giống như là mình rất là muốn an vui hạnh phúc. Ai cũng muốn hạnh phúc. Trên thế gian này không có ai mà muốn khổ đau hết. Từ cái lúc mình thức dậy sáng sớm cho đến cái lúc mình đi vào cái giấc ngủ buổi tối, cả ngày mình chỉ có muốn được cái sự an vui hạnh phúc thôi. And also that happiness is as long as possible. Và mình muốn an vui
cái an vui của mình nó kéo dài hết sức có thể trong một ngày. Ai cũng như thế hết. This being the reality, this being the fact, đó là cái thực tế trong cái cuộc sống này. I want happiness, others also Mình hiểu được là mình muốn được hạnh phúc thì mình biết là tất cả những người khác họ cũng muốn được hạnh phúc. Equalizing. Thành ra mình thấy được cái sự bình đẳng giữa mình và mọi người khác với những chúng sanh khác. Just as I do not want suffering, other beings also và tương tự như vậy, mình không muốn khổ đau và những chúng sanh khác cũng đâu có muốn khổ đau. Thành ra là mình và chúng sanh khác cũng như nhau thôi, đâu có khác nhau. Mình không muốn khổ đau, người khác cũng chẳng muốn khổ đau. Thì giữa mình và họ có gì là khác nhau đâu. This is number one. This is what we call as equalizing self and others. Đó là cái sự mà mình thấy giữa mình và người nó giống như nhau, nó như nhau. Và cái thứ hai, điểm thứ hai nữa, instruction called exchanging self and others. Cái điểm thứ hai quan trọng hơn nữa là mình phải hoán đổi được cái vị trí của mình và cái vị trí của người khác. We should not understand that you become me and I become you. That is not how we make sense of. Nếu mà mình có thể nghĩ được là mình đứng vào cái vị trí vai trò của họ thì sẽ như thế nào? Khi mà mình hoán đổi cái vai trò của mình với bước vào cái chân của, với vào cái đôi giày của người khác, hoặc là vào cái vị trí của người khác. We cherish ourselves more than cherishing others. Thường thì cái bản thân của mình thì mình coi trọng cái niềm vui hạnh phúc của mình coi trọng mình hơn là coi trọng người khác. Now the time has come because we have such a wonderful special human rebirth. So the time has come that we cherish others more than cherishing oneself. Cherishing oneself. So again, in the first immeasurable, what you want? Trong cái vô lượng tâm đầu tiên là mình muốn cho mọi chúng sanh the second one is we want đều được hạnh phúc to be free from suffering. Và thoát khỏi mọi chúng sanh in reality thoát khỏi mọi khổ đau. But emotionally, in meditation, we are able to do. We are doing this, all this. Right. Trong cái lúc mình ngồi thiền định thì mình nghĩ được như vậy. So mental level, at the đó mental là ở level, trên cái tư tưởng của mình. We said, we wish other beings to have. Mình ao ước là cho mọi chúng sanh to have happiness. Đều được hạnh phúc. That, we để mà làm được cái điều này. Sentient beings as something very affectionate, object of your love. Object of your affectionate love. Mình phải thấy chúng sanh là những cái đối tượng để cho mình yêu thương. How to develop the closeness feeling? Và mình phát triển được cái cái tâm mình cái gần gũi đối với mọi chúng sanh. Và mình phát triển được cái lòng ước nguyện là họ đạt được hạnh phúc. Là bởi vì I want happiness. Bởi vì chính bản thân mình cũng muốn hạnh phúc vậy. Những chúng sanh khác họ cũng muốn hạnh phúc như mình. If we want happiness, nếu mà mình muốn hạnh phúc, if we want happiness, why should I cherish others? Thì tại sao mình cần phải quý trọng những người khác? Bởi vì cherishing others is the highest form of happiness. Cái quý trọng của người khác là cái cách highest form of happiness. Cherishing others is the highest form of happiness that you can do to achieve happiness for yourself. Là cái cách mà mình là cái cách mà cao thượng nhất, cao cả nhất để mà mình có thể mang hạnh phúc cho người khác, và đó là cái cách cao cả nhất là mình có thể đem lại hạnh phúc cho chính bản thân mình. The great master, Indian master Shantideva, he says, Ngài Shantideva all the suffering in this world, all the có nói, suffering in this world arise from cherishing oneself. All the happiness tất cả in những this cái world khổ đau ở trên thế gian này
tạo ra là bởi vì cái lòng ích kỷ, chỉ có quý trọng riêng mình thôi mà không có cái tâm quý trọng người khác. The childish work only for their own purpose. The powerful enlightened Buddhas work for the well-being of others. See the difference between the là cái vị Phật mà sống vì mọi người, là cái người mà đem lại cái niềm an lạc hạnh phúc đến cho người khác. Còn cái người mà làm người khác khổ đau là cái người chỉ muốn đem lợi lạc về riêng cho chính mình. Dispelling the suffering of others and fulfilling the well-being of others. Another one is by training in equalizing and exchanging the self and others, that we train in the four immeasurable thoughts. Thành ra là mình phải luyện cái tâm của mình, nhìn thấy cái sự gần gũi của mình với mọi chúng sanh. Và cái điểm thứ hai là mình phải quán truyền cái vai trò của mình vào trong cái vai trò của họ để cảm nhận được cái nhu cầu của người khác. Infinite compassion. Thành ra lặp lại là cái trong 4 cái tứ vô lượng tâm. Cái vô lượng tâm đầu tiên là cái tâm từ, tâm yêu thương người khác. Developing the four immeasurable love, right? So the first one is we aspire. How wonderful! Để mà phát triển được cái tâm từ đó thì mình nghĩ rằng là cái thế gian này nó sẽ tươi đẹp biết bao nhiêu nếu mà mọi người đều được an vui hạnh phúc. 10%. Your power, the strength of your mind is just 10%. How wonderful if all the sentient beings have happiness. Now the number two is thì mình phát triển cái tâm như thế. May all the sentient beings have happiness. Now your mental nguyện state. Cái điểm thứ hai là nguyện cho mọi chúng sanh được hạnh phúc, được hạnh phúc. Và khi như vậy thì mình sẽ phải phát triển được một cái trách nhiệm nào đó. Một cái trách nhiệm là mình đem lại hạnh phúc cho họ. Cái điểm thứ ba là con nguyện là con có thể thực hiện được cái điều này. Và ở cái thời điểm đó thì cái tâm của mình cảm thấy là mạnh mẽ, mình sẽ thấy là mình là người sẵn sàng chấp nhận cái trách nhiệm là đem lại cái hạnh phúc cho người khác. So that is really powerful. That mind is really thì powerful. Cái tư tưởng đó nó sẽ khiến cho mình có một cái lực rất là mạnh. We compare two person, right? One is I'm có thể so sánh. For example, I'm training the mind, and there is another person who really, who really also, due to some, a problem, personal problem. Trong khi mình luyện cho cái tâm của mình trở thành một người như vậy, mà một người khác thì làm những cái chuyện hoàn toàn trái ngược lại với mình, tạo cái vấn đề trong cái cuộc sống của mình. I do this. I meditate on the suffering of others. Tears come. What is the difference? Và khi mà mình nghĩ đến cái khổ đau của người khác thì mình trào nước mắt ra luôn. The difference is because the other person, there is no inner strength, because he is thinking only about the personal problem. There is no inner strength. Thì the other person is, tears come, but that tears is more courageous, because that person voluntarily accepted the suffering of others. Cái người mà có cái lực nhiều hơn là cái người mà sẵn sàng chấp nhận được cái khổ đau của người khác. Còn cái người mà chuyên môn mà tạo vấn đề trong cuộc sống là cái người họ chỉ nghĩ đến cái khổ đau của riêng họ thôi. Họ cứ thấy họ khổ không mà họ không. Number 3. Now number 4 is so therefore the very whole point of I'm saying about this, thorough practice very lies, cái điểm chính yếu lies in the manifest. Thầy muốn nói nhấn mạnh trong cái vấn đề thực hành cái pháp Tara này là cái tứ vô lượng tâm. I have no spiritual strength, When difficult situations come, when I'm faced with such a terrible situation,
khi mà mình đối diện với những cái điều it's khó very khăn trong difficult cái cuộc sống. for me to really, stand against the difficulties and challenges. Right. So therefore, the fourth one is all the Buddhas and Bodhisattvas, all the merit field that you visualize in front of yourself. Please help me to be able to do so. Much of the spiritual power, much of the spiritual experience, là how mình can we nguyện develop là is by relying on the merit field. Without merit field, I don't know. Thành ra là mình nguyện rằng chư Phật chư Bồ Tát cho con được cái sức mạnh để mà con thực hiện được những cái điều này. Đó là cái điểm, đó là vì sao mà mình cần phải nương tựa vào cái mình quy y Tam Bảo, và mình nương tựa vào cái ruộng phước điền của Phật Độ Mẫu Ta Re. When we hear the words, the words cannot go inside. When we try to reflect, very difficult to get the meaning. Khi mà mình nghe cái âm thanh không, nó không có đủ để mà nó đi vào cái tâm thức của mình cần phải quán chiếu. Your mind is so weak. Mình cần phải quán chiếu. Đôi khi mình thấy cái tâm của mình nó rất yếu đuối, mà tất cả cái oai lực, tất cả cái sức mạnh á, thì nó nằm ở trong cái cây quy y, là cái hình ảnh của tất cả chư Phật chư Bồ Tát. Thì khi mình nương tựa vào cái ruộng phước điền thì mình cảm nhận được cái oai lực từ chư Phật chư Bồ Tát để cho mình được cái sức mạnh. There is no difficulty. If we have the strength, inner strength, there is no difficulty. Then mà khi mình có cái niềm tin như vậy thì mình thấy không có cái gì là khó khăn hết. White, I don't care. Whether Vajrayogini, whose color is red, I don't care. And then the great master, Mochoba, he says, I have never separated from the visions of my guru. Like this. Thì có một cái vị nói là tức là cái vị này nói là không có bao giờ mà thấy cái sự cách biệt giữa mình và cái vị thầy tổ của mình cả. If you look into the six preliminary practice, if you look into the six preliminary practice, much emphasis is placed on the merit field. Thành ra cái điều rất là quan trọng, cái điều quan trọng là cái đối tượng quy y của mình, là cái ruộng phước điền, là cái quy y của mình. Any kind of practice, any meditational practice, any form of practice goes smoothly. One needs the purification practice, one needs the accumulation of merit with the Guru Yoga practice. Thành ra cái điểm rất là quan trọng là để thực hành cái pháp Guru. So this is all about four immeasurable thoughts. Bởi vì of course again there is qua cái quy y đó mình không có bao giờ rời xa cái vị thầy của mình. To the four immeasurable thoughts, so we don't go into this. So mà trong tất cả các practice bao giờ cái vị quy y vào vị thầy của mình đều là điều vô cùng quan trọng. No experience will be gained. So this is a four immeasurable. Và đó là thầy nói xong về cái phần tứ vô lượng tâm. If I have time, I will talk, more about the four immeasurable thoughts, later. Nếu mà thầy có thời gian thì thầy sẽ nói nhiều hơn về cái tứ vô lượng tâm này. Special bodhicitta practice. Special bodhicitta practice. Special bodhicitta practice. The special bodhicitta practice, again, when we talk about the special bodhicitta practice, again it is related to the merit field. Merit field. Again, it is related to và phải nhớ rằng là cái điều quan trọng là cái bồ đề tâm, và cái bồ đề tâm của mình nó rất là liên quan đến cái cây quy y, cái ruộng phước điền. We say very quickly, I must do the practice. I must do the practice to become myself enlightened for the benefit of all the sentient beings. Và khi mà mình nương tựa vào cái cây quy y thì mình sẽ cảm thấy là
mình phải hành pháp, mình phải tu tập mau chóng lên để mà mau chóng đạt được giác ngộ, để mình có thể giúp đỡ được mọi chúng sanh. Thành ra là mình cần phải nương tựa vào cái cây quy y. Mình có cái ước nguyện là mau chóng đạt được giác ngộ giải thoát ngay trong cái đời kiếp này. Mình nương tựa vào chư Phật, chư Bồ Tát. Và đạt cách nào mình có thể đạt được giác ngộ giải thoát ngay trong cái đời kiếp này là cái cách mà mình nương tựa vào cái ruộng phước điền, vào tất cả chư Phật, chư Bồ Tát ở trên cái cây quy y, vào cái vị thầy tổ của mình. We do the bathing. We do the Buddha bathing. Buddha bathing. Sometimes Buddha bathing. Why do we do the Buddha bathing? Sometimes the moment we meditate, everything become blank. Your mind totally become blank. You don't, khi mà mình so many things coming. So đi vào cái sự thiền định, thì đôi khi cho cái tâm tư của ta nó đi vào cái trạng thái trống rỗng. Right. And then after that we make the seven limb offerings. We make the seven limb offerings. So, thì trước hết thì chúng ta quy y. Before Buddha bathing, we do what we do is so here. Sau khi mà chúng ta quy y thì chúng ta làm cái thất tri nguyện. Cái hình ảnh mà thầy đưa ra đó là cái hình ảnh của cái cây quy y, hay cũng là cái ruộng phước điền đó. You have the Tara, image, surrounded by all the Buddhas. Quán tưởng cái Ngài Tara from the Tara's heart, from the Tara's heart, rays of light. Ta quán tưởng là từ cái trái tim của Phật lục độ mẫu Ngài Tara phóng ra cái ánh sáng. The multitude, the infinite number rays of light comes and go out in all the directions. Phóng ra ánh sáng phóng ra 10 phương, ra khắp mọi nơi. Not only this, so in each of rays of light, at the tip of the rays of light, the complete set of this complete set of mandala. Mỗi một cái tia sáng mà phóng ra đó, mỗi một cái đầu tia sáng đó đều mang cái hình ảnh của cái cây quy y, là không phải là as soon as these lights dissolve back into the Tara become the embodiment of all the object of refuge. So that's why Tara is holding. So that và Ngài Tara này, I am the embodiment of all the object of refuge. Đó là vì sao mà cái tay của Ngài bắt cái ấn quy y như thế này. Comes, go out, and then this rays of light coming back and dissolve into the Tara become the object of all the object of refuge. Và tất cả những cái ánh sáng đó đi vào Ngài Tara. Và đó là lý do vì sao mà Ngài Tara bắt cái ấn quy y này, bởi vì từ cái ánh sáng của cái ruộng phước điền đó đi vào Ngài Tara, rồi Ngài Tara trong cái thân của Ngài Tara là mang đầy đủ hết tất cả các chư vị, chư Phật, chư Bồ Tát trong cái ruộng phước điền. Before we do the mudras, trước khi mà chúng ta bắt ấn, we are doing like this, right? So before we do this, trước khi mà chúng ta làm cái phần mà bắt chéo tay bạc 4 ngón tay á, whatever kind of offering that you want to offer to the Buddha, always bless. Always we need to bless, right? Thì những cái gì mà mình muốn cúng dường cho Ngài Tara thì chúng ta phải ban. So, for example, we have two water, right? Two waters, right? Incense, flower, incense, ví dụ như mình có hoa, nước, then perfume, and then food, right? And then music. Each of these we need to bless, Now, for example, cái thứ này thì nó chúng ta cần phải ban cái lực gia trì. Ví dụ như là for example, nước rửa chân, I can bless this. This is the music. I can bless. Âm I nhạc, can bless this thức object ăn. with Om Ahum. How can thì mình muốn ban cái lực gia trì vào những cái món mà mình cúng dường lên Ngài Tara.
thì chúng ta có thể dùng cái chữ từ là Om Ahum, right? Om Patyam Ahum, Om Benza Pupe Ahum, right? Tất cả cái đó là Om. How Om bless this? How A bless this? How whom bless this? So it's very important to understand, right? Thì tất cả những cái tự So chữ gì nó cũng now this được is kèm music, right? theo cái chữ Ahum ở cuối cùng. When we say đó là cái cách mà chúng ta ban được gia trì for example, vào this những cái is món mà ta music, muốn cúng right? dường lên cho ta ra. This is music, right? Now I say Om Nivide Ahum, right? Om Benza Nivide Ahum. There is three letters. Om Ahum. Om Benza Nivide Ahum. So when I say Om Benza Nivide Ahum, whom, you know, whom, the syllable whom. This syllable whom bless this. How it bless this is because by using the syllable whom, the impurity, color. Nói cái chữ hung thì tất cả những cái ô uế, giống như cái mùi, things of this music, hoặc là những cái gì mà dơ bẩn ở trên cái món âm nhạc mà ta muốn cái trống thì với cái gì hay là cái gì vướng bụi vào cái món hàng, cái món đồ mà chúng ta cúng dường, nó sẽ được tan biến đi. Những cái cấu uế. When we say means now when all the impurities are dispelled, this music object is transformed into the divine music object. Now this is no longer ordinary. This is divine. Và khi mà chúng ta nói cái chữ music, A đó, right. Cái chữ A đó thì cái trống này sẽ không là một cái trống bình thường nữa, mà nó là một cái thiên thể. When you use the Om, now the music, this music become inexhaustible, Và khi mình nói cái chữ Om á, thì cái âm thanh nó phát ra từ đây nó sẽ trở thành một cái âm thanh tuyệt diệu. That's it. We offer this to the enlightened beings, Tara. Khi mà ta cúng dường Tara here only one time. When you bless with Om Ahum, thì chúng ta ban cái lực gia trì vào cái tiếng chuông này. The sound become inexhaustible. That Tara can listen to this music, forever. Thành ra sẽ làm cho cái âm thanh này nó trở nên vô tận. Khi cái chữ Om nó làm cho cái âm thanh nó trở nên vô tận, không có bao giờ mà người ta ra sẽ hưởng được cái âm thanh đó mãi mãi. And the flower become the divine flower. Thành ra như hoa cũng vậy. Cái mùi khi mà ta tụng cái chữ Om, khi ta cúng dường hoa, thì cái mùi thơm của cái hoa nó sẽ là vô tận. Cái mùi đó nó sẽ không có bao giờ phai mùi, nó không có bao giờ cũ đi hết, nó sẽ mới và nó nguyên vẹn như vậy, và nó lan tỏa mãi mãi. Đó là cái từ Om Ahum là nó có cái ý nghĩa nào khi chúng ta ban cái lực gia trì vào những cái mà món đồ mà ta quy y. Then if you have question, thì nếu mà có thời gian hơn, thầy sẽ giải thích nhiều hơn về cái sự mà ban pháp, cái sự ban được gia trì vào những cái món cúng dường. Bây giờ thì chúng ta ngưng ở đây, và nếu mình có câu hỏi gì thì thầy sẽ trả lời. Below, right? Lotus question is all the time below. Then on the lotus question, there is a sun question, So here is the lotus question, right? A lotus question. Then there is a moon question. Right? Thì bây giờ trở lại cái hình ảnh này, thì trước hết là chúng ta có cái đóa hoa sen, trên cái đóa hoa sen là có cái bồ đoàn mặt trăng. On the top of the lotus question, moon question. On the top of the moon question is sun question. That is right. That is totally right. Sometimes we have the moon question, yes, lotus question. Now, lotus question, then sun question, then moon question. Again, this is right.
Thành ra có nhiều If cái you hình ask vẽ me họ vẽ why là it is, có cái đóa hoa different, sen, xong rồi bồ đoàn mặt trăng, xong rồi bồ đoàn mặt trời, cái đó cũng đúng. Hoặc là có nhiều cái hình why it vẽ is họ different vẽ là cái hoa is, sen xong rồi tới bồ đoàn mặt why it trời, is sau different đó is rồi mới tới cái because bồ đoàn usually mặt the trăng. lotus, Cả hai điều the đó lotus cũng comes from đều the đúng mud. cả. Although it comes from the mud, but it is not polluted by the mud. Cái hoa It's not sen có ý stained by nghĩa the rằng mud. là mặc dù hoa sen Similarly, thì nó xuất nguồn từ the bùn, nhưng mà the nó không có hôi renunciation, tanh the mùi lotus bùn. symbolizes renunciation. Renunciation is not polluted by samsara. Samsara Cái flaws, chữ the mà flaws of samsara. cái hoa sen It's đó not nó polluted tượng by the trưng flaws of cho cái samsara. tâm xả Then ly. we have the moon cushion, Cái tâm which xả ly là cái indicates gì? Là the mình sống bodhicitta, ở cái giới bodhitam, ta bà này, nhưng mà because mình the không moon bị has ô uế the bởi cái nature cõi of ta bà. cooling, refreshing. So the bodhicitta also has the the cooling kind of like cooling nature. The cooling nature of what? The cooling nature Và of cái mặt trăng á, nó tượng trưng self-cherishing thought, cho self-cherishing thought, right? And then we have the sun cái cushion, tâm which indicates the vị wisdom. tha. It indicates the wisdom. Là cái tâm từ bi, cái tâm vị If tha. we see, Bởi vì cái mặt trăng nó phát ra lotus cái ánh on sáng the êm dịu. lotus, and then on the top of the lotus is moon cushion, right? And then sun cushion, right? What we understand? Rồi Then we need to understand. sau cái We mặt need to trăng understand rồi, that trên cái hoa sen thì có cái mặt trăng, that trên is mặt trăng also có cái mặt trời. related to Vajrayana practice, Vajrayana practice. Mặt trời như vậy có nghĩa là cái gì? Và cái điều này thì nó liên quan đến cái pháp của Kim Cang Thừa. Yeah, especially it is related to the something highest yoga tantra practice. Why they put all this way. Là những cái điều này là những cái pháp tu của mật thừa. The lotus, and then we have bodhicitta, right? Bodhicitta, indicates the illusory body. Cái hoa sen là cái tâm xả ly, cái mặt trăng là nói về cái bồ đề tâm. Illusory body. Then moon symbolize the clay-light mind, right? So this is what is explained in the Highest Yoga Tantra. So here, what I do explain is cái mật điển cao á, thì nó nói nó tượng trưng cho cái ảo thân và cái ánh tịnh quang. Còn ở cái mức độ thấp này thì chúng ta nhìn nó. Right? So that means in the Lamrim teaching, trong cái pháp của Lamrim, and in the Mahayana practice, bodhitham and wisdom, which is more important, trong cái pháp của Đại Thừa thì bồ đề tâm và trí tuệ là hai cái điều vô cùng quan trọng. The lotus, the moon cushion come on the top. Not place. Thành ra là tùy theo trong cái trường hợp mà trong cái Đại Thừa đó thì cái ánh mặt trăng á, nó ở trên đầu là bởi vì người ta quan trọng cái bồ đề tâm. If we cultivate the bodhitham, we become bodhisattva. So therefore, bodhisattva is khi more, chúng ta quan trọng về cố gắng phát triển cái bồ đề tâm thì chúng ta trở thành một cái vị Bồ Tát. Thì đó là thành ra vì sao mà cái bộ đoàn mặt trăng nó ở trên cái bộ đoàn mặt trời. So the question is, when I do mantra, is it okay if I don't do the mudra, or does the mudra has added benefit to the mantra? So có câu hỏi là nếu usually, when we do the mantra, tụng chú không có bắt ấn thì có sao không? It comes with a specific, visualization. It comes with a specific visualization. Now, for example, if you say, nó lợi là khi mà chúng ta kết hợp với cái sự quán tưởng. We always do with, we always do the one of the very important reason why do we do the mudra, right? So this một again cái điều we rất need là to quan understand trọng mà tại why sao do we chúng do ta the phải bắt mudra, ấn. right? So I see there are a lot of benefits of doing mudra,
a great deal of great benefits of doing the mudra. Bát ấn nó có một cái có cái điều rất So as I said, lợi lạc. when we do the mudra, right, in any mudra, because we all we are seeking enlightenment, we are seeking Buddhahood, we are seeking Buddhahood. Chúng ta đi Just tìm for example, để, cái sự giác where ngộ I giải sit thoát, here chúng ta muốn and then đạt I just thành wish, Phật quả. oh, I achieve, I want Buddhahood. Mình Without ngồi doing đây mình anything, ao ước mình đạt được Buddhahood Phật will not quả. come, automatically. So Nó không có đến một cách tự động đâu. we offer water, Om Arkam Aho, Om Khi Patyam mà mình Aho, like this. khi we mà do this? mình cúng We dường do và this. mình bắt ấn như vậy. We do this because when we Mình do làm cái this, điều này. Bởi vì mudra, it is then from your heart, you emanate. We emanate the multitudes of this offering goddesses. The multitudes of offering goddesses. Now here, multitude of offering goddesses not only make offering to Tara, all the merit field in this figure, all the Buddha in the merit field. In each of these Buddha we offer. What do we bởi get vì khi as mà a mình result? What bắt do we ấn get? như vậy thì tức là mình có thể cúng dường được hết tất cả các chư Phật chư Bồ Tát ở trong cái ruộng phước điền. Right. Nó trở thành vô lượng. If we, sometimes I say, sometimes we do say, people play a lot of lotteries, sometimes, people play lottery without practicing giving, there's no win. The win will not come. The very source of the abundant wealth for yourself is practicing giving. So similarly, as a result of doing all these mudras, and from all these mudras together with emanating the goddess from your heart, you create tremendous merit. You get tremendous và qua merit. cái sự cúng dường mà chúng ta bắt ấn như vậy, và chúng ta phát khởi một cái tâm là cúng dường lên hết cho tất cả tất cả những chư vị ở trong cái ruộng phước điền đó. Mình cúng dường được rất là nhiều chư Phật chư Bồ Tát, như vậy chúng ta tăng trưởng được vô vàn công đức. Và khi mà mình tạo được vô cùng công đức như thế thì chúng ta là người hưởng được cái sự lợi lạc. New blessing, new kind of the blissful experience. Chúng ta nhận được cái lực gia trì, và chúng ta đồng thời cũng nhận được cái niềm hỷ lạc. In the Buddha and we are taking the shower, right? We take the shower, we put the water. Giống như là chúng ta làm cái lễ dân lễ tắm cho chư Phật chư Bồ Tát. By doing all this, one's own body, speech and mind, the purities are purified. Và khi chúng ta dâng lễ tắm lên chư Phật chư Bồ Tát thì cái thân khẩu ý, thân nghiệp khẩu nghiệp ý nghiệp ta cũng được thanh tịnh hóa. Đó, thành ra là đó là lý do vì sao mà chúng ta bắt ấn. We also have all the the blissful experiences. Thì đôi khi chúng ta có thể cảm nhận được cái niềm hỷ lạc khi mà chúng ta vừa quán tưởng vừa tụng vừa bắt ấn như vậy. Chúng ta cảm nhận được cái niềm hỷ lạc trong cái việc làm cúng dường này. So I guess then just to clarify, there are definitely benefits when you do the mudra, but in case you don't, is that okay to just do the mantra without mudra? Chỉ có một cái bạn muốn xác định lại là nếu mà không làm cái ấn chỉ có tụng chú không thôi, như vậy có được không? We understand there's a lot of benefits when we do the mantra with the mudra, but if we do not do the mudra, is that an okay thing to do, or are we missing on something? Is it acceptable? Maybe again, this one, if we are able to do the mudra
if we are really able to do the mudra, even though we are able to do the mudra, but if you don't do, that's not good, right? That's not good. For Nếu example, mà mình có thể bắt ấn được mà for mình example, không in the làm thì không tốt. mandala offering, they say some Nhưng mà mình same cúng like dường this. mandala, If we have the resources, nếu mà mình có to buy những cái the vật best chất quality, of course we để mà buy. mình mua những cái đồ, Right, mình if có you buy, khả even năng mà though mua được những you cái have đồ all quý the trọng nhất, tốt resources, lành enough nhất, resources, if you do the mà mình không lowest làm quality, that's not good. thì không tốt. Mà nếu mà mình không có khả năng thì dĩ nhiên là mình xài cái đồ không tốt cũng không sao. Nhưng mà mình có khả năng, mình có khả năng mà mình không làm hết cái sức lực của mình thì nó không tốt. There is no problem doing the mudra. If you don't do this, even though there is no problem, if you don't do this, then that's not good. If you are able, mặc dù nó không phải là một cái vấn đề, nhưng nó không tốt bằng là mình làm. Nếu mình biết làm thì mình nên làm. Còn giống như là một cái người giàu có tiền có thể mua được những cái đồ tốt lành nhất để họ không làm. Họ chỉ có mua cái đồ soàn xịn Thank để you, mà Van, for cúng dường thôi, clarifying. nó không tốt. Okay, Không tốt bằng. Yeah, that's all. That's only for question today, right? That's all the questions I have. So let's do the dedication. Okay, thank Bây you. giờ thì chúng ta làm hồi hướng. Công đức này hướng tất cả chúng con đạo luân hồi trọn thành Phật đạo. Nguyện Bồ Đề trong trân quý tối hàm, sanh nơi chưa phát, nơi đã phát sanh, mãi mãi vững bền luôn luôn tăng cường. Nguyện con xoa dịu nỗi khổ niềm đau của mọi chúng sanh, những ai trông thấy tưởng nhớ chọn vào thân thể của con. Okay, thank you. Thank you so much, Van. Okay, thank you. Thank you. Yeah. Yeah, see you next time. I'll see you next week, Van. Thank you. Thank you too. Next. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Rinpoche. Cảm ơn ban tổ chức.